Trong thế giới đầy biến động của những con số và biểu đồ, có một điều kỳ lạ mà hầu hết trader đều mắc phải. Đó là phá vỡ chính những nguyên tắc mà mình từng viết ra bằng tất cả sự quyết tâm. Nhưng tại sao? Tại sao một trader có thể dành hàng tháng trời xây dựng hệ thống giao dịch, nhưng chỉ cần vài phút là sẵn sàng đạp đổ nó dưới sức nặng của cảm xúc? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ không đi tìm một chiến lược giao dịch mới. Chúng ta sẽ tìm một điều còn quan trọng hơn: hiểu rõ bản thân, thứ mà không một indicator nào có thể đo lường. Hãy cùng ngẫm trading đi sâu vào bên trong chính mình để soi sáng một sự thật âm thầm mà đầy quyền lực. Vì sao chúng ta phản bội chính mình trên thị trường? Và làm sao để bước ra khỏi vòng xoáy của sự tự phá hoại ấy? Đây không chỉ là một video, đây là một hành trình ngẫm nghĩ, nơi bạn đối diện với chính mình và có thể tìm lại sự tự do trong trading. Tại sao trader hay phá vỡ luật do chính mình đặt ra? Trading là một hành trình đầy nghịch lý. Trong hành trình đó có một câu hỏi ám ảnh rất nhiều trader. Tại sao chúng ta, những người hiểu rất rõ rằng tuân thủ kỷ luật là yếu tố sống còn, lại thường xuyên phá vỡ chính những luật lệ mà mình đặt ra? Câu hỏi này không đơn giản là một khía cạnh kỹ thuật trong giao dịch. Nó mở ra một cánh cửa đi sâu vào nội tâm, vào bản chất con người và sự mâu thuẫn bên trong mỗi trader. Luật lệ, hay còn gọi là hệ thống giao dịch, không chỉ là những quy tắc được vạch ra để giúp trader giao dịch hiệu quả. Chúng còn là sự thể hiện của lý trí, của trải nghiệm, của những lần cháy tài khoản, của những đêm trắng nghiền ngẫm nến và biểu đồ. Mỗi trader có kinh nghiệm đều đã từng ngồi lại tự hứa với mình: từ nay, mình sẽ không vào lệnh khi không có tín hiệu rõ ràng. Hay, tôi sẽ cắt lỗ ngay khi giá chạm stop loss. Nhưng rồi, không ít lần, những lời hứa đó bị chính chúng ta phản bội. Điều gì thật sự diễn ra bên trong tâm trí một trader vào khoảnh khắc họ bấm nút mua hoặc bán, dù biết rằng hành động đó đi ngược lại với hệ thống đã vạch ra? Phải chăng là một chút tham lam, một chút sợ hãi, hay một giây phút yếu lòng trước áp lực thị trường? Câu trả lời không nằm trên biểu đồ, nó nằm trong chính tâm trí ta. Sự mâu thuẫn giữa lý trí và cảm xúc. Con người là sinh vật cảm xúc trước khi trở thành sinh vật lý trí. Trong trading, điều này được thể hiện rất rõ. Bạn có thể có một kế hoạch hoàn hảo, với điểm vào lệnh, chốt lời, cắt lỗ, quản lý rủi ro chi tiết. Nhưng chỉ cần thị trường rung lắc, một cây nến đỏ dài bất ngờ, là toàn bộ kế hoạch đó có thể tan biến như bọt biển trước cơn sóng lớn. Lý trí bảo bạn rằng, đừng vào lệnh, không có set up. Nhưng cảm xúc lại thì thầm, có thể lần này sẽ thắng. Nếu không thử, sao biết được? Lý trí nói, hãy cắt lỗ, tuân thủ kỷ luật. Còn cảm xúc lại giữ bạn lại với hy vọng rằng giá sẽ quay đầu. Trader không thất bại vì không có chiến lược. Họ thất bại vì không kiểm soát được chính mình. Và đây là sự thật phũ phàng. Phần lớn chúng ta không giao dịch theo hệ thống, mà giao dịch theo cảm xúc, dù cho hệ thống đó có được viết bằng vàng đi chăng nữa. Niềm tin vô thức, gốc rễ của hành vi phá vỡ luật lệ. Hành vi phá vỡ quy tắc xuất phát không chỉ từ những cảm xúc nhất thời. Nó xuất phát từ những niềm tin vô thức được hình thành từ quá khứ, từ những lần chơi liều mà lại thắng, từ tâm lý thị trường nợ mình một lần hồi lại, từ kỳ vọng rằng mình sẽ may mắn lần nữa. Vấn đề là, một niềm tin khi đã cắm rễ sâu trong vô thức thì sẽ hành động trước cả khi bạn kịp nghĩ. Bạn nghĩ rằng mình đang suy nghĩ, nhưng thực chất là bạn đang bị vô thức dẫn dắt. Một người từng thắng lớn khi không tuân thủ quy tắc sẽ vô thức tin rằng phá luật cũng có thể thành công. Và chính niềm tin đó sẽ âm thầm tác động đến hành vi mỗi khi bạn đối mặt với tình huống tương tự. Để thay đổi hành vi, bạn không chỉ cần thay đổi hệ thống, mà cần thay đổi niềm tin gốc rễ bên trong bạn. Sự hấp dẫn của cảm giác kiểm soát ảo. Khi trader phá luật, họ không đơn thuần bị cuốn theo cảm xúc. Họ còn đang tìm kiếm một thứ khác, cảm giác kiểm soát. Thị trường là một nơi hỗn loạn và không chắc chắn. Trong thế giới đó, con người khao khát kiểm soát, dù chỉ là ảo giác, bằng cách vào lệnh theo cảm tính hoặc rời stop loss để kéo dài hy vọng. Trader cảm thấy mình đang làm chủ tình hình, nhưng đó chỉ là cái bẫy của bản ngã, nơi cái tôi muốn chứng minh rằng tôi đúng, tôi có thể làm chủ thị trường. Trong khi đó, sự thật là càng cố kiểm soát thị trường, bạn càng bị nó nuốt chửng. Sự kiểm soát thật sự không đến từ việc áp đặt ý chí lên thị trường, mà đến từ việc buông bỏ và tuân thủ luật lệ, để cho hệ thống dẫn đường thay vì cái tôi. Cái tôi và sự khao khát được đúng. Phá vỡ quy tắc đôi khi không phải vì tiền, mà vì lòng tự ái. Có những lúc trader tiếp tục giữ lệnh lỗ vì không muốn thừa nhận mình sai.
Họ rời stop loss, hy vọng thị trường sẽ quay lại để chứng minh mình đúng. Trong khoảnh khắc đó, thị trường không còn là một nơi để giao dịch, mà trở thành chiến trường của cái tôi. Cái tôi luôn muốn chiến thắng, nhưng thị trường không quan tâm đến bạn là ai. Nó chỉ phản ánh sự thật, lạnh lùng và vô tình. Trader nào càng gắn mình với sự đúng sai, với cái tôi càng dễ phá vỡ quy tắc để bảo vệ cái tôi đó. Chỉ khi nào bạn buông bỏ nhu cầu phải đúng, bạn mới có thể giao dịch với sự tự do đích thực. Tự do không phải là làm theo cảm xúc, mà là làm theo hệ thống, bất chấp cảm xúc. Niềm tin về giao dịch hoàn hảo. Một niềm tin sai lệch nữa khiến trader phá vỡ quy tắc là phải tìm được lệnh thắng hoàn hảo. Khi có niềm tin này, bạn dễ bị thôi thúc vào lệnh sớm hơn vì sợ mất cơ hội. Bạn sẵn sàng vi phạm nguyên tắc chỉ để không bỏ lỡ kèo ngon. Tâm lý FOMO, Fear of Missing Out, xuất phát từ niềm tin rằng luôn có một cơ hội tốt nhất, rằng nếu không bắt được con sóng này, bạn sẽ tụt lại phía sau. Nhưng sự thật là cơ hội không bao giờ thiếu, chỉ có bạn thiếu sự kiên nhẫn. Một trader giỏi không cần bắt mọi lệnh, họ chỉ cần bắt những lệnh đúng với hệ thống của mình. Trong thế giới trading, chờ đợi là một kỹ năng, và đôi khi chính lúc bạn không làm gì lại là lúc bạn giao dịch tốt nhất. Cảm giác nợ thị trường. Có một cảm giác ngầm ẩn mà nhiều trader mang trong lòng, mình phải gỡ lại tiền đã mất. Cảm giác này giống như một món nợ tâm lý, khiến họ phá vỡ luật lệ để trả thù thị trường. Họ vào lệnh không vì có tín hiệu, mà vì nỗi ám ảnh phải lấy lại những gì đã mất. Đây là một vòng luẩn quẩn nguy hiểm. Càng cố gắng gỡ, càng phạm sai lầm. Càng phạm sai lầm, càng mất nhiều hơn. Và rồi, họ lại cảm thấy nợ thị trường nhiều hơn nữa. Chỉ khi bạn buông bỏ tâm lý nợ nần, chấp nhận thua lỗ như một phần tự nhiên của cuộc chơi, bạn mới có thể thật sự trở lại với luật lệ, với hệ thống, với sự bình tâm trong từng cú click chuột, sự thiếu kết nối giữa tâm và hệ thống. Luật lệ chỉ hiệu quả khi nó sống trong máu thịt của bạn, chứ không chỉ nằm trên giấy. Nhiều trader đặt ra hệ thống chỉ vì thấy người khác dùng, hoặc vì đọc trên mạng. Nhưng nếu bạn không thật sự hiểu tại sao mỗi quy tắc được đặt ra, bạn sẽ dễ dàng phá vỡ nó. Đó không phải là sự phản bội hệ thống, mà là hệ thống đó chưa bao giờ là của bạn. Một hệ thống tốt không cần phức tạp. Nó chỉ cần đúng với con người bạn, phản ánh được cách bạn nhìn thị trường, cảm nhận thị trường và hành xử khi ở trong thị trường. Đừng sao chép luật lệ. Hãy nghiền ngẫm và để từng quy tắc thấm vào tâm. Khi đó, bạn không cần phải cố tuân thủ, bạn sẽ tuân thủ một cách tự nhiên như hơi thở. Giác ngộ, giao dịch với tâm thiền. Thị trường là một tấm gương. Nó không chỉ phản ánh giá cả, mà phản ánh trạng thái nội tâm của bạn. Mỗi lần bạn phá vỡ luật là một lần bạn được mời gọi nhìn lại chính mình. Trading không đơn thuần là kỹ năng. Nó là một hành trình tự tu, nơi bạn học cách vượt qua tham, sân, si. Nơi bạn học cách chấp nhận sự vô thường của giá. Nơi bạn học cách quan sát tâm mình khi lòng tham nổi lên, khi sự sợ hãi chiếm lĩnh. Trong khoảnh khắc bạn định phá vỡ luật, hãy dừng lại, hãy thở, hãy nhìn vào tâm mình, hãy hỏi, ai đang điều khiển ta lúc này? Tâm sáng suốt hay bản ngã, lý trí hay cảm xúc? Trading trong chánh niệm không có nghĩa là bạn không bao giờ mắc sai lầm. Nó có nghĩa là mỗi sai lầm đều là một cơ hội để hiểu mình hơn, để quay lại con đường tỉnh thức. Tuân thủ kỷ luật là hành trình quay về chính mình. Khi ta hỏi, tại sao tôi phá vỡ luật? Do chính mình đặt ra, ta đang hỏi một câu rất người. Câu hỏi ấy không chỉ là về trading, mà là về sự mâu thuẫn trong bản chất con người, giữa ý chí và ham muốn, giữa tỉnh thức và vô minh. Trên hành trình trading, có lẽ mục tiêu cuối cùng không phải là giàu có, mà là hiểu được chính mình. Và mỗi lần bạn chọn không phá vỡ luật, bạn đang chọn trở nên mạnh mẽ hơn, sâu sắc hơn và tự do hơn. Bởi vì tự do thật sự không nằm ở việc làm bất cứ điều gì mình muốn, mà là khả năng không làm điều mình không nên làm. Khi một trader phá vỡ luật lệ mình đặt ra, người đó không thất bại vì thị trường, mà vì chính bản ngã bên trong chưa được nhìn thấu. Trading là một tấm gương soi rõ bản tính người, tham lam, sợ hãi, thiếu kiên nhẫn. Nhưng nếu bạn đủ dũng cảm để nhìn lại thay vì trốn chạy, đủ lặng để lắng nghe thay vì phán xét, thì mỗi lần phá vỡ kỷ luật sẽ không còn là thất bại, mà là bài học, là bước tiến trên hành trình tu tập của một trader. Ngẫm trading không dạy bạn cách làm giàu nhanh, mà cùng bạn bước đi chậm, vững chãi và sâu.
Vì trading chân chính không bắt đầu từ lệnh lãi mà từ tâm ăn. Nếu video này chạm đến bạn, đừng quên chia sẻ để lan tỏa những suy ngẫm ý nghĩa đến cộng đồng trader đang trên hành trình tìm lại chính mình.